Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Studio của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ chim hạc. Con chim hạc nó sẽ có rất nhiều thế và dáng khác nhau. Bố cục của con chim hạc các bạn sẽ cần quan tâm đến phần đầu, chân, cánh, mình và đuôi. Đầu tiên các bạn cần phải biết được con chim hạc của mình, cái thế của nó sẽ nằm hướng nào. Ở đây mình sẽ phác thảo phần cánh dưới. Tiếp theo mình sẽ phác thảo phần mình cũng như đầu, cổ của con chim hạc. Con chim hạc nó sẽ có cái phần cần cổ của nó dài cũng như cái mỏ nó dài. Phần cánh là bước số 1, tiếp đến là phần đầu cũng như mỏ. Phần đầu, phần mỏ sẽ là bước số 2. Phần mình sẽ là bước số 3. Tiếp theo phần cánh còn lại sẽ là bước số 4. Bước này sẽ là bước số 4. Và phần chân cũng như là phần đuôi sẽ là bước số 5 và bước số 6. Chân sẽ là bước số 5. Sau khi phác thảo xong bố cục cũng như thế của con hạc thì mình sẽ đi vào chi tiết. Phần cánh sẽ được chia làm 3 đến 4 lớp lông, thường thường sẽ là 3 lớp lông thì mình cũng sẽ chia ở đây, phác thảo một lớp và lớp thứ hai và lớp cuối cùng sẽ là lớp thứ ba, và có thể thêm một phần lông cánh ở phần này nữa, sẽ làm 3 hoặc 4 lớp. Ở phần cánh bên trên này cũng vậy. Thì bây giờ mình sẽ vẽ chi tiết cụ thể. Càng đi về phần cuối của chiếc cánh thì lông sẽ ngắn hơn. Ở phần thân này nó sẽ có những cái lớp lông vũ nhỏ xen kẽ nhau.
Các bạn hãy làm cái phần bụng dưới hơi có cái độ cong cong xuống dưới. Các bạn làm một đường như thế này thì nhìn nó sẽ không có được thật, cũng như là không tạo được cái độ phồng cho thân con hạc. Tiếp theo là phần đuôi. Các bạn hãy tạo ra nhiều lớp đuôi chồng lên nhau, tạo ra sự mềm mại. Tiếp theo mình sẽ đi chi tiết phần mắt cũng như đỉnh đầu. Dùng tẩy và xóa những nét thừa và mình sẽ đi lại một cách hoàn chỉnh để các bạn có thể nhìn rõ hơn.
vậy là kết thúc bài hướng dẫn của mình ngày hôm nay về vẽ chim hạc. Hy vọng với bài hướng dẫn này của mình, các bạn sẽ nắm bắt được kiến thức cũng như vẽ được cho mình một con chim hạc thật đẹp trong quá trình học xăm của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ngày hôm nay. Và nếu các bạn thấy video này hay và có ích thì đừng quên ấn like, share cũng như bật thông báo và nút đăng ký để mình có động lực làm những video tiếp theo hướng dẫn cho các bạn. Cảm ơn các bạn.